Đây, đây, xin chào tất cả mọi người. Đó, nó chỉ nó đòi ăn. Con mẹ đi. Giỏi. Để mẹ giới thiệu cô chú nha. Đây nào mọi người ơi, bữa nay là không ăn cơm, chỉ ăn cá viên chiên thôi. Còn bên đây là bạn chả cá chiên với lại dưa leo. Ăn nhiêu đó nè, đủ rồi. Chào chú. Hả? Nó kêu ba ngồi xuống ăn. Ăn, kêu ba ngồi xuống ăn đi con. Kêu ba ngồi xuống ăn. Kêu ba ngồi xuống ăn đi con. Con hello cô chú đi. Hello. Nó thật mẹ biết rồi, ăn mẹ biết rồi. Con mẹ đi. Con nói đó nạ đây chứ ăn. Hết Phương. Đây. Mọi người ơi, Hậu Đăng từ. Bữa nay là uống cái nước mà cái trái hồng này của Hàn Quốc, mọi người uống thử coi sao. Rồi 1 2 3 vô nè. Vô. 1 2 3 vô. Vô baby. Uống đi uống thử. You might not like it, baby. It's cinnamon. Nó có mùi quế. đúng rồi, mùi quế. Nhưng mà lần cái đầu vị tiên bà mới uống kaki làm nước á. cái vị rất ngọt. Tại sao mà la lớn dữ vậy hả? Jade. Jade. Sao vậy? Nó ăn hết cá rồi đó, phải mẹ lấy cho con miếng cá nữa nha. Hồi nãy giờ nó đòi quá là phải cho nó lẫm trước rồi cô chú ơi. Phải cho lẫm trước rồi. Này, đó, vậy là hết da là con mới ăn được nè. Đó. Sắn vô nha. Oops. Sắn vô. Ui, cái da này nó trơn quá, sắn không được nữa. Nè, thôi cầm tay luôn đi, cái này khó sắn quá. Sao không chịu nói gì có la không? Mẹ đi con. Đó, bạc sắn đó, bắt trước sắn đó, ngồi sát vô sắn đi, cầm tay phải sắn đàng hoàng. Cầm tay phải, sắn xuống. Lái đó, nói với nó đó là lá thơm á. Nó thơm hả bà? Lá thơm, nghe không? Rồi, Rồi bữa nay ăn chả cá trừ cơm các bạn ơi. Mò. Đây nè, mày ăn nè. Nó không phải đồ dơ đâu nha, cái lá. She bought it from friend. Nice. That's the dry herbs. Yeah. Dry herbs. Phải không? Tưởng Không ăn mày ăn nha. Nè con mẹ nè. cái này. No. Hey, Jade. Can you stop yelling? Đây mọi người ơi. Bà hai ăn thử đi bà hai. Lâu quá mới ăn chả cá. Hi, baby. Thôi. I'm good. How are you doing? Very Long time no see. Để quên nói lâu quá mới gặp Ngọc. 24 tiếng đồng hồ. No, nó 24 tiếng đồng hồ. 12 tiếng đồng hồ. Bà hai chấm ướt rồi. Quên đó mọi người, nước chấm nữa, cái này là tương ớt chua ngọt của Thái Lan. Đó. Chồng Ngọc Văn bị ý. Chấm này bà hai. Chua cay cay vậy bà hai. Gai. Ha, gai ha. Bé ăn cơm không? Ăn cơm không không? Ăn cơm không? Cơm không không? Đâu có nước gì đâu trộn vô. Thôi kệ nó cho nó bốc không thử con nó nuốt được không? Bé thấy vui ra hả? Cho miếng này nè, cho miếng này. Đây nè. Cái em. Đây nè, từ từ. Cho mặn á. Rồi. Nom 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 nom. Ngon chưa? Good job. Cho nhai cơm.
Cô chú nói chay là giờ phải tập nhai cơm rồi. Giỏi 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 giỏi. The wheel on the bus go round and round, round and round, round and round. The baby chair on the bus go round, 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 all through the town. Cái lần cuối cùng mà Ngọc ăn chả cá này là lúc về Việt Nam có ăn lần, nhưng mà ở Mỹ là lúc đang có bầu con trai. Nếu mà ai đã coi cái video clip của cô Ngọc. Hai quá giỏi quá. Xin ba cọng mì đi, xin ba cọng mì đi baby, chứ thôi xong noodles. Nè, miếng cơm này con. Nè, thôi nè. Đó, ba cho cọng mì nè. Cái miếng này nè, cái tô này là có miếng hít nè bạn. Mà sao có lâu lâu nó bà hồi nó hít bò rồi nó không hít. Sao bà hai thấy tương ớt này sao? Đúng không? Cũng bắt ăn như chả giò. Baby eat the salad. Cái nước này hơi ngọt bà hai hả? Đúng Đúng không? Bữa nhiều quá. Hỏi bữa nước đá. Với nhiều quá. Với nhiều. Theo kỳ ha. Bạn nào sống ở Hàn Quốc cho mình biết làm sao uống để đỡ ngọt. Nước không? Nước lắm. Đó không? Thôi rồi ba con nói gì thôi. Rồi bây giờ thử quất cục chả cá này, bà hai chiên kiểu này lạ này nha. Nè, chả cá của bà hai nè, bà hai chiên cái kiểu này là lạ lắm luôn á. Con kỳ lạ vậy chay. Người ta để thì là, còn bà Đây để nè. ngò. Đó. Rồi đó. Đồ ăn đó chứ không gì á. Bà hai để ngò với lại bột hả? Nó không có bột không? Chiên nó vậy đó. Đó, bà hai nè. You're really sassy today, Jade. Can you tone it down a couple notches? Can you do that, please? Ta để thì là. How is it, baby? Khác rồi nè. Khác. Hot? Hả? Khác. Cock. Different. Từ con cá này qua Smelled like bacon when she was cooking them. Cá này để làm lẩu. But maybe quá nhiều quế. that's because that's the last thing we cooked out of that Mà pan. quế là cái mà Ngọc ghét nhất. Ghét nhất là quế. Có bắp cơm ăn không? Hết cơm rồi. Thêm chút nè. Thêm chút cơm nè. Cái này mà. Chỉnh ớt, cái chỉnh ớt. Ăn tí này vô nè, cơm này. Cơm ngon quá. Baby, do we still have the Vernors? No. Remember that was what Bahai. Yeah. Bahai, would you like some more Vernors? Cái gì? Cái nước ngọt gừng á bà hai, nước ngọt gừng mà ngày xưa bà hai qua đây bà hai uống á. Thì Quynh hỏi bà hai có muốn uống nữa không? Nước ngọt gừng. Bà hai nhớ cái lon màu xanh xanh không? À oui. Nhớ rồi. Okay, I gotta make a trip to Costco. Đừng có mua nhiều. She said take one or two. If you go to Costco, it's gonna be a whole case. Yeah, well, I just haven't been a chance to make it out there yet. Cái đó mà quất mà nguyên thùng ngán dữ lắm bà hai. I'm gonna go to Costco Saturday. Ăn rau cỏ nè nhỏ. Ăn như leo lại vậy. Ăn rau cỏ đi. Ăn cho nó tốt. Bữa nay ngoài trời lạnh dễ sợ không? Có tuyết sáng này bà hai có tuyết không? Có. Tuyết bye bye bye. Đúng không? Đúng không? She's gonna play. Ngon quá.
She's so cute. Ba cái bạch này bữa mua cho Hàn Quốc bài hả? Ừ. Đúng rồi. Đó. Có này chả cá bữa hổm mình nấu canh còn nữa. Mà hai chiên thì sao ba hay ăn? Mà ba hai chiên thì sao ai ăn? Thì chiên nữa không chiên nó đâu biết. Không có. Mm. Con nấu ăn có một mình cái món này không? She's doing a good job, baby. She rip it to smaller pieces so she Không can eat it. chiên, Good. không chiên cũng phải bỏ tại vì mấy không dài rồi. Cũng phải. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. Wheels on the bus go round and round, all through the town. So baby, my package came. Is that On one the of them email. yours? I thought both of them were my work. On my email, it said that one of package is delivered. No, then that one of them must be yours. Baby, wanna try? Please. Everything I give to you is always a no. To And, be then, honest. and it's a no and then it's a yes. Các bạn có công nhận là chồng Ngọc là người mà kén ăn nhất cái hành tinh và cái vũ trụ này. I thought I told everybody you're a picky eater. Picky eater. À há tự tin dễ sợ. À há. Tên tôi nè, tôi là người khó ăn nhất nè. No, because I was full. Yeah. How is it? Nấm. Ôi nó kêu mâm. Good. Không mà mấy thương quá. Thương quá, mẹ thương em bái thôi á. Mẹ thương em quá đi thôi. Oh. Miệng dính tùm lum kìa. Dạ con miệng dính tùm lum kìa. Mẹ con hả? Ừ, Mẹ con dính gì? dính tùm lum. Tại nó. Tại con, tại nó thì đổ thừa. Đâu có mà. Hi, JD. You haven't had pork ribs in a while. Okay. Look out for the pork ribs. Vậy ngày mai mình làm sườn chiên xả bà hai. Còn cánh gà. Ủa, cánh gà bà hai để xả ngoài rồi hả? Nó không có để Tomorrow is xả, Friday. nó là chiêu dặm nước mắm gì đó. Không gì giống nhau thôi. It's still cold Con biết outside. mà con biết còn cánh gà mà nhưng mà ngày mai ăn sườn chiên xả cho trường ớt thì Quỳnh đâu ăn được á. Nói cho nó văn chương vậy hả? Dần câu. Baby, Thì bởi vì con sợ bà hai không quên nên con mới nói là sườn chiên xả đó. Chứ con biết là sườn chiên xả ớt mà. is it still cold outside? Của con bà hai thấy không? Ngày nào cũng có hàng order vậy luôn. Thấy rồi đầu. Con thích đi mua hàng, con mua hàng online chứ con không có thích mua hàng đó. Đã tao nó thật tay miệng. Con không có thích đi vô shopping để con mua tại vì con không có kiên nhẫn. Thứ nhất con không có kiên nhẫn, thứ hai á ở trong shopping á không có đầy đủ, không có thường không có đủ. Cái gì vậy? Tay vô. Nãy thọt trái nó mình bị ỏi á. It looks like you bought some sneakers For you baby. for me. Đây nè, con mẹ này chơi. Sigh. Oh, Depois. I'm so excited. You spent money. You like it baby? Yeah. Here. Đôi bữa hổm nó ăn dừa. Dừa bà hai. Early Christmas gift. Baby, it's always all year round. Let me see both of them. Đây nè, tôi chào mày chút. There's the other one. Baby, take a look and make sure it's made in Italy. Because what is said on the See, it comes with this card. what card is it?
It says made in Italy on the card. Ồ, có cái giấy nữa hả? Rồi cho chay này chay. So I think the gotcha baby. That card is made in Italy, but the shoes are not. Just kidding. I got you. Hi, Bucky. Are you sitting here all by yourself? Dài mà của tay á, mà hiệu á, mấy cái hiệu ngon đó, đẹp lắm. Con nó làm dơ áo tôi nè, thôi cậy nó áo sang này mặc đi sáng đi lại làm sáng giờ một chút nữa xong quay xong video clip là thay đồ tắm rửa sạch sẽ. Cái áo này thật sự rất là thích cái áo này, tại vì Ngọc mua cái áo này là tại vì cái nón này nè, cái nón này có màu, các bạn coi video clip các bạn thấy Ngọc mặc đồ màu mèo quá là hẹ lắm. Có khi hồi bữa chú Bình nó gọi thợ qua nói đi kiếm cái áo nào mua cho nó cái màu cho nó đầm đầm xuống. Bữa giờ mặc áo chú thấy con mặc áo quậy quá, cái kiểu cái màu nó quậy quá, sáng chói đồ này kia quá. Không phải ý là quậy là có nghĩa là sáng đồ này kia, mà không biết sao mà tự nhiên đẻ con xong cái máu. You know she's just holding this fork in her. No, I didn't. Tự nhiên đẻ con xong có cái máu sao mà thích đồ mà nổi là thích à. Đồ mà có hoa cỏ đồ các bạn để ý đi, Ngọc mặc đồ có hoa có bông đồ này kia mà đồ áo nổi là nó đập vô mắt con à. Thiệt con nói thiệt, con tự nhiên con đẻ nó xong là cái con nằm con order toàn là đồ mà hoa cỏ mùa xuân không à. Quá lá cành không á. Đúng, nếu mà nó xến cái là hoa lá canh. Đó, mua cái áo này là tại vì cái này nè, đó. Nhưng mà biết sao? Không có tốt. Cái nón ở đằng sau quá bự. Cái nón đằng sau quá bự thì khi mà con mặc á, nó xách ngược cổ lại là gì nè. Nó không có cái sợi dây cho con cột. Đó, thấy không? Tại vì cái nón đằng sau được quá bự, quá dài đi, nó nặng quá. Với lại cái phơ này nè, cái phơ này rất là lãm, nặng quá, xách cổ ngược lại nè, là thành vậy nè. Hơi ghét không? Rồi, là lúc nào cũng phải lôi lên, giày rồi mặc một chút không phải lôi lên, ghét. Đó, mốt cái áo này mặc là để đi chơi đi đổ nhà thôi chứ đi làm không mặc áo này đâu. Mặc áo này đang làm cái phải lôi cổ lên, đang làm phải lôi cổ lên. Nhưng mà đặt mặc áo này sáng giờ ai cũng khen ở nhà. Đi làm khách hỏi sao mày mua áo đâu. The wheel on the bus go round and round. Thôi tiếp tục ăn các bạn ơi. Chưa mà nấu hả? Nó chơi con 1 giờ á. Dạ. Cái bà bỏ nhỏ xíu vô trong vỏ. Dạ. Bà nấu mì bà. Jay. Có nó ăn không được. Nấu mì xong xuôi hết. Đem đi vô rừng chỉ đổ quá ngồi ăn thanh thả. Nhưng mà con chửi chưa? Mì Hàn Quốc. Không. Cái thùng mì lúc trước. Mì khô. Indonesia. No. Baby try on the shoes baby. Dạ hả? Bà hai coi cái mặt không sợ bà hai lắm nha. Rồi đúng không ba? Coi kỹ không á? Con mới mua năm ngoái á. Coi đi. Không. Hôm bữa coi chay cái lộn. Thôi con mẹ mệt con quá rồi con ơi. Nhức cái đầu á. What's that? Huh? What's that? That's your bank to the loan of your car. Oh, this says you can skip a payment. We don't need to skip a payment. We need to Huh? figure out. No. Đây. Cái nước gì? Nước cái dâu hả? Nước cái ấy hả? Dạ. Here you go, JD. Uống rồi bà. Nước cái gì ra bà sớt rồi để nó uống bỏ uống. Chay á, biết cái đó rồi, nó khoái nhất là chay cướp hà. Ủa phụ anh phái quá.
It tastes good for one sip, but the cinnamon tea is Không qua rồi. it's kind of too cinnamony. Xin lỗi Hàn Quốc. Tôi không thích cái nước uống này của bạn. Kỳ quá. Quá ngọt. This is for tomorrow. Bà hai. Từ nào giờ con không thích nhai xin gum. Không thích nhai xin gum mà con cũng không thích ăn kẹo luôn. Không phải từ nào giờ nữa. Từ khi hôm qua Mỹ bây giờ á, không biết làm sao. Từ không nhai xin gum là con không thích lâu rồi. Thì đó, từ nào giờ nhà mà nhai xin gum á là nó cái vị ngọt của nó ra ba con chịu không nổi. Là con phải uống nước. Con uống rất là nhiều nước vô. Rồi cái ngộ vậy đó, mà bây giờ con ngậm kẹo, con ngậm một chút con ngậm không nổi tại vì cái vị ngọt của kẹo quá nhiều. Ngộ hả? Sao con ngộ vậy con không biết nữa. Ăn thay đổi nhiều. Bây giờ là ăn xin gum là con không thích ăn. Thí dụ bây giờ mà ví dụ mà xin gum là dùng để cho ăn để tự tin hơn nè, với lại cái miệng mình đỡ hôi phải không? Bây giờ mà con thấy mà con thiếu nước trong người con á, khi thiếu nước thì miệng mình sẽ hôi. Con thứ nhất là con uống nhiều nước vô, thứ hai là con đi kiếm những cái vị cái trái cây gì mà trái cây mà chua chua để con ăn vô. Đó. Là để cho nó cái miệng của mình nó đỡ hôi. Với lại là uống nước thiệt nhiều vô. Khi mà hôi miệng là do thiếu nước đó bà hai. Mỹ gọi là dehydrated đó, là do thiếu nước. Bà thì thích ăn kẹo. Nhớ hả? Đi xe rồi đó, bà phải có kẹo. Đi xa đó, bà phải có cục kẹo cay. Bởi lúc nào trong bóp bà cũng có một bịch kẹo á. Mà cái kẹo của Hàn Quốc này, bữa nó con mua cái gì nó cho ngon. Giống như xí muội vậy, ngon nhở? Gì mua gì cho? Không phải. Trời đất ơi. Bà tưởng đâu nó cho quảng cáo chứ. Con mua cái chai nước gì đó. Để lấy cho mọi người coi. Con mua chai nước gì? Mua chai nước gì mà con... Không, bậy thì bậy. Đây con nói cho bà hai luôn nè. Đây là bịch kẹo của Nhật Bản. Cái này á, là cái anh mà cho con cái kẹo này á, mẹ ảnh làm chung với con. Nhớ bữa không? Ảnh đứng tính tiền với chị Việt Nam á. Mẹ ảnh là làm chung với con. Rồi ảnh có người bạn nào ở từ bên Việt Nam qua á, mua cái này qua giùm ảnh này, nhưng mà kẹo này là của Nhật. Này con, kẹo này kẹo xí muội của Nhật. Ủa, chứ không phải là của Hàn. Cái bạn á, mấy bạn Việt Nam nhìn là biết. Đó cho con đó. Đó, cái con chay này. Con cho nó làm đỏ nó lắm. Con cầm cái gì con cũng cầm không được, làm sao kỳ vậy con? Dột chứ. Mấy bạn ở Việt Nam nhìn kẹo này biết liền. Nhưng mà nó rất là thơm mùi xí muội. Đó, rồi tự nhiên anh cho con đó. Con quen với ảnh là anh cho con chứ con đâu có mua gì đâu rồi. Tưởng nó con mua chai nước thì nó cho. Đâu có không? Tự động anh cho con á, kẹo rất là ngon. Thơm mùi xí muội. Là bà hay thấy con có lấy ăn cục nào? Con không ăn cục nào luôn á. Con không không biết con có hảo ngọt không ta, con có phải vậy là có phải họ hảo ngọt không? Nếu mà bánh kem á thì con ăn, nhưng mà cũng đừng có ngọt quá. Không ăn ngọt gì hết. Con này thấy kẹo là tới tay móc rồi. Nay hai mẹ con mình là chỉ ăn chả cá thôi chay hả? Chưa, bà cũng ăn cục mà buồn quá. Hả? Hồi chưa ở đây hai mẹ con trời ơi thơm dữ ra. Ủa cuối cùng rồi lấy cái nơ ra rồi cuối cùng không cột nơi cho cô chú coi ta. Cái nào đóng kia rồi? Ủa cuối cùng không có cục nơi trời. Giờ cục nơi cho cô chú coi nè. Mua nơ không biết bao nhiêu cái nơ, mua về cái nào cũng làm thôi. Không uống thì bỏ, uống nó bể bụng luôn. Để đừng. The wheel on the bus go round and round, round and round. Thôi đi đưa mẹ. Không bao giờ bỏ cái này. Thôi. Thì các bạn ơi, cái video clip ăn. Jade, come on, Jade. Come on. She just wanna see. Nó ngồi trên đây nó chán chứ không You gì. wanna sing? Is that what you wanna do? Thì các bạn ơi, cái video clip này
mình xin tạm kết thúc tại đây nha các bạn. Rất là cảm ơn tất cả mọi người đã lúc nào cũng hàng ngày mở ra theo dõi Ngọc và gia đình những cái bữa ăn tối, những cái cuộc trò chuyện trong cái bữa ăn tối. Thì hy vọng là mọi người thích cái video clip này và sẽ luôn luôn tiếp tục ủng hộ và yêu thương gia đình cũng như là Chay. Hẹn gặp lại tất cả mọi người vào bữa cơm của ngày mai nha. Bye bye. Bye bye. Bye đi Chay. Bye cô chú đi con. Bye. Wow. Qua nè. Qua. Qua nè. Qua. Qua đi. Giờ nó mê kẹo rồi nó không qua vậy đó. Chay này